Pauca đang trong hành trình đi khám phá những cái nước tăng. Cùng theo trong Pauca để đi tới những quốc gia tăng nha. Nằm giữa lòng Trung Á là một quốc gia mà sự tồn tại của nó giống như là một lời thách thức đối với trí tưởng tượng của bạn. Đây là nơi mà mỗi năm số lượng du khách còn ít hơn là số người leo Everest. Một vùng đất của những thái cực hết sức điên rồ. Bạn sẽ hú hồn trước thủ đô được dát đá cẩm thạch trắng nhiều nhất thế giới, với những cái đại lộ thênh thang mà không một dáng người, như một thành phố ma mị diễn tưởng. Tới rồi đêm đó bạn sẽ thấy mình đứng run rẩy trước miệng của hố địa ngục Darvaza. Những quy tắc thông thường của thế giới hầu như đều bị vô hiệu hóa. Không có mạng xã hội, không có một đám đông du khách đi theo nhóm, chỉ có những bí mật được canh giữ cẩn mật sau những bức tường đá trắng và cái nắng cháy da của sa mạc Karakum. Đừng tìm kiếm về một chuyến du lịch nghỉ dưỡng ở đây, vì bạn sắp thấy một nơi thực tại hoàn toàn khác. Một quốc gia kỳ bí mà ít người được đặt chân tới. Mình là Pauca và đang có mặt tại Turkmenistan, quốc gia bí ẩn bậc nhất hành tinh. Ôi, là một buổi sáng nữa bắt đầu hành trình. Rồi từ Iran bây giờ mình sẽ đi qua Turkmenistan. Toàn là những đất nước bí hiểm, không mở cửa với thế giới thôi. Đây là sáng nay đi sớm nhưng mà do là tuyết rơi quá, đường bị đóng băng. Núi non trùng điệp luôn nè, tuyết đang rơi nha. Ồ, quá trời đẹp rồi. Hồi đó giờ con nhìn lẽ một đêm rồi xứ sở Ba Tư rồi thấy nóng nực được không à. Mà sao giờ mới biết là Ba Tư cũng có tuyết á. Từ Cuba thì mình đã tới Baku. Rồi từ Baku mình đã đi đường bộ tới Iran. Rồi từ Iran mình tiếp tục đi đường bộ nữa, đi qua Turkmenistan này. Rồi cuối cùng thì mình đã tới được cửa khẩu biên giới rồi nha. Đây là biên giới giữa hai quốc gia đây. Đây thấy một vài người Turkmenistan đang vượt biên giới rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu hành trình đi từ nước. Bây giờ thì Pauca sẽ từ hành trình đi từ nước bị cô lập sang nước tự cô lập. Rất là gần nhau. Mà khi mà mình đi qua từ Iran qua Turkmenistan thấy người dân hoàn toàn khác nhau luôn, ý là ở sát biên giới nha. Nam bên này không được để râu dài như là ở bên Iran, phụ nữ bên này cũng khác luôn, nhìn rất là nét giống người Nga. Bên này thì người ta phải da trắng, cao ráo, rồi phải phụ nữ thì phải quấn thêm một cái khăn nữa. Thì thấy người tourist đi qua Iran nhiều lắm nha. Rồi họ giao thương buôn bán, trong khi người Iran thì không thể nào qua bên Turkmenistan được. Tại vì qua đây đưa du lịch không có dễ, phải có người bảo lãnh. Như hôm bữa mình đã tới được biên giới rồi, mà hải quan kêu mình là phải đợi chừng nào mà anh hướng dẫn viên tới thì mới đầu cấp visa, dán visa lên thì mới cho mình bước ra khu ngoài. Còn nếu không phải ngồi hoài luôn. Mà để xin visa thì phải có công ty bảo lãnh, phải có người dắt đi và phải có thư mời nữa thì mình mới đại sứ quán mới cấp visa cho mình. Đi từ biên giới của Iran đi qua Turkmenistan thì được dán một cái visa ở trên hộ chiếu là xin tại cửa khẩu luôn, gần 100 đô, trong đó bao gồm luôn 35 đô phí test Covid nữa. Trời ơi, bây giờ là thời nào, thời buổi nào rồi mà còn test Covid nữa. Đúng là làm tiền nó ghê luôn á. Mà nói tính tiền Covid mà đâu có chọt lỗ mũi đâu, tự ghi vô phí test Covid luôn. Mình và anh Hazaz đang có mặt tại một đài tưởng niệm cực kỳ khổng lồ để tưởng nhớ vị tổng thống đầu tiên của đất nước Turkmenistan, có tên là, ông tự đặt cho mình là Turkmenbashi, nghĩa là người cha của người Turkmen. Nhìn giống như là một cái tên lửa chuẩn bị phóng lên vậy đó. Ở trên đó thì còn có một bức tượng bằng đồng mạ vàng của vị tổng thống đầu tiên của Turkmenistan. Và đặc biệt là khi mà mặt trời xoay ấy, thì bức tượng này cũng sẽ xoay đi theo hướng mặt trời luôn nha. Tức là ông luôn hướng về phía soi sáng của ánh sáng để dẫn đường, dẫn lối cho người Turkmenistan. Rồi đặc biệt là ở dưới này 3 chân đều có 3 thang máy đưa đi lên trên. Giá vé hoàn toàn miễn phí, người dân tới đây có thể đi lên trên để quan sát tầm nhìn xung quanh cả thành phố của thủ đô của Turkmenistan. Đây là Ashgabat. Rồi phía sau lưng kìa còn thấy rất nhiều lá cờ, mấy trăm lá cờ của rất nhiều quốc gia, 196 lá cờ của Liên Hợp Quốc. Nước nào cũng có hết, có thấy của Việt Nam luôn. Kìa ông là bộ ông chỉ cho mình quay kìa. I will tell you no film. Now look at me, no filming, no filming. No filming soldiers. No pictures, no photo. Trời, đặc biệt mình thấy là những anh lính canh ở đây luôn túc trực ở đây 24/24 nha. Mà người ta như tượng sáp vậy đó, đứng im không nhúc nhích luôn ghê thiệt. Đây ghi là để tưởng niệm vị lãnh tụ đầu tiên, được xây năm 1995. Mà trong khi đất nước này mới thành lập
thành lập quốc gia vào năm 1991 mà. Hầu như mấy cái nước tăng đó là thành lập vào năm 1991 hết, sau khi Cộng hòa Liên Xô tan rã. Một quy định ở bên này là mọi người không được quay phim chụp hình nha. Những người mà mặc đồng phục của chính phủ. Hồi này thấy dễ thương nè, dễ chịu hơn thằng bữa mình tới nè. Những anh lính canh ở đây luôn túc trực ở đây 24/24 nha. Ông này đánh lạc hướng cho mình cái quay đó. Rồi bây giờ mình sẽ đi lên trên tòa tháp nha, đài tưởng niệm Turkmenbashi, vị tổng thống đầu tiên của đất nước Turkmenistan. Hên quá, bây giờ tòa tháp này đâu có mở cửa cho công chúng nữa đâu. Mà hên là sáng nay người ta lên trên dọn dẹp hay gì vệ sinh, nên anh hướng dẫn viên giúp mình đưa lên trên để quan sát toàn thành phố luôn. Lên kéo lên cũng cao lắm nha, kìa thằng đứng luôn kìa, thấy không, dốc ghê luôn trời. Đặc biệt là sau ở thành phố này cái kính cái gì cũng làm từ màu xanh hết trơn, toàn là kính màu xanh không à nha, thấy không? Thì ở đây nè, thấy lá cờ, thấy núi rồi nè. Đặc biệt là từ thủ đô Ashgabat mình có thể nhìn thấy bên Iran nha. The rights are famous. It's Maktoum Guli. It's this one. It's our president. The president. Yes. President. Current president. Đây là vị tổng thống đương nhiệm của nước Cộng hòa Turkmenistan. 2, 3, 4, 5. So it's here. So 1, 2, 3, 4, 5 as well. Everywhere. Horse. It's our horse. Yes. Đây là con ngựa Yes. đặc trưng của vùng Turkmenistan. Famous Akhalteke horse. Và lá cờ này phải màu xanh không? Đầu tiên thấy lá cờ màu xanh luôn. Ở đây có 5 ngôi sao tượng trưng 5 tỉnh của Turkmenistan, cũng như là con chim gì đó 5 đầu á. And these symbols we have everywhere. You see on the carpets. Everywhere. 5 symbols. Vậy là đất nước cũng rất non trẻ ha, mới có vị tổng thống thứ 3 thôi. Cái bức tượng vàng ở trên mình thấy đang xòe tay hướng về mặt trời, đây là vị tổng thống đầu tiên của Turkmenistan đây. Mà đứng cao quá mình đâu có thấy rõ được. Ở đây cho tấm hình mới thấy được chân dung của vị tổng thống đầu tiên. Rồi tiếp tục mình sẽ đi thang máy ở cột trung tâm để đi lên trên đỉnh nữa. Kiến xanh lè ha. Ôi, thấy một cái quảng trường, con đường rộng thình thình luôn. Rồi đây chính là thủ đô của Turkmenistan, thành phố Ashgabat, thành phố lớn nhất của đất nước. Đặc biệt là khi mà tổng thống đầu tiên lên trị vì thì ông đã quy định là thành phố này phải xây theo màu trắng hết, bởi người ta gọi đây là Bạch Thành. Trời ơi, toàn là những tòa nhà kìa, bằng đá cẩm thạch trắng không mà không có một màu khác gì luôn. Nhìn nguyên thành phố toàn một màu trắng, đường chân trời trắng toát luôn. Quá trời cái đặc biệt thành phố này. Đường phố gì đâu mà người dân thì ít, mà đường xe thì bành không à. Đường mấy làng Chà Bá luôn mà không có người chạy. Ủa, cái gì vậy? Yeah, it's not working. No, you put your leg. You put your leg. Trời. Nè, kìa, ngạc nhiên rồi kìa. Không, người dân đây cũng ngạc nhiên là tại sao hôm nay nó hoạt động kìa, bình thường ta đâu lên được đâu. Ủa, lên luôn kìa. Bởi vì bình thường đâu hoạt động đâu, hôm nay bảo trì hay gì để mới đưa mình lên trên, rất là hên. Mình lên trên thấy được toàn cảnh của thủ đô. Đây một quy định rất là khác biệt ở thủ đô Ashgabat, đó là mọi người thấy nè, ở bản đồ xe toàn là màu trắng thôi, không có màu gì khác chứ. Màu đen là bị cấm nha, có thể chạy màu xám, nhưng mà màu trắng là được ưu tiên nhất. Chạy màu trắng mới được cấp phép ra đường. Rồi, hồi đó thì mọi người nghĩ là quốc gia nào là quốc gia mà kiểm duyệt internet kinh khủng nhất và khó đi nhất. Mình thấy hầu hết những cái nước châu Á là cấm những cái mạng xã hội Mỹ rồi đó. Nào là Trung Quốc đúng không? Triều Tiên, Afghanistan, Nga, rồi Iran. Trời ơi, còn Turkmenistan này còn dữ dằn hơn nữa nha. Qua đây là mạng internet là không hề có, rất là gắt gao. Hầu hết là những trang mạng xã hội ở nước ngoài là không thể sử dụng được luôn. Mạng xã hội của Trung Quốc, mạng xã hội của Mỹ hay là của Nga đều bị cấm ở Turkmenistan hết. Rồi sim điện thoại là không bán cho người nước ngoài luôn. Bởi vì qua đây bữa giờ là mình không sử dụng internet luôn á, mọi người tin không? Chỉ gọi được Zalo thôi, còn những cái mạng còn lại là không thể lướt luôn. Sử dụng VPN cũng không được luôn, cấm hoàn toàn. Không có VPN nào có thể vượt tường lửa ở đây hết. Yeah. Đây là một cái khu chợ của tại thủ đô Ashgabat. Để mình đi vòng vòng mình mua đồ, để tối nay mình sẽ đi lên một cái hố sập lửa ở nổi tiếng ở Ashgabat. Từ đây lên đó là khoảng 4 tiếng. Mình sẽ ăn BBQ ở đó luôn. Ôi, có tôm đất nữa nè. Để mình mua. Ủa, còn sống nè. Thì ông nói kìa. Ồ, đây là chỗ bán trứng cá. Xin. Salmon.
hồi nha, trứng cá tầm á. Rồi trứng cá tầm nè, có con cá tầm nè. $20 фатар, скажите. Есть сыр. Sao nè em? Hả? Сельби. Sebik. Сельби. You from here, Ashgabat? Yes. Nice to meet you. Đây cũng là để tưởng niệm có vị tổng thống đầu tiên. Vị tổng thống đầu tiên này có những quy định rất là ngặt nghèo, mọi người thấy rồi đó, phải xây đi xe màu trắng, xây nhà màu trắng. Rồi không, đàn ông thì không được để râu. Và khi mà vị tổng thống thứ hai lên thì không thích những cái quy định đó của vị tổng thống đầu tiên này thì đã xóa sạch. Đặc biệt là ở trung tâm của Ashgabat có một cái quyển sách mà cứ 10 giờ tối hàng ngày thì sẽ mở cửa, mở ra, tự động mở ra, rồi sẽ phát những lời dạy của vị tổng thống đầu tiên nữa. Ông viết một cuốn sách mà bắt học sinh phải học thuộc, trong đó có những cái lời dạy, điều răn gì đó của ông. Vị tổng thống thứ hai không hề thích những cái đường lối của vị tổng thống đầu tiên thì vị tổng thống thứ hai cũng đã đập bể cái tượng này rồi sau đó cho xây dựng lại. Ở đây chúng ta thấy những cái tượng đồng là những cái lính canh thời Trung Cổ ngày xưa, giống như những người vào thời du mục á. Người Tuts ngày xưa là những người du mục trên thảo nguyên nha, giống như ở Mông Cổ vậy đó. Rồi sau này họ mới định cư dần dần đây thôi. Trước đó thì Ashgabat thuộc về Ba Tư, sau đó thì Liên Xô chiếm lĩnh vùng này. Trong những cái nước tăng mọi người thấy rồi đó thì mà đã đi được 2 tăng rồi. Tăng 1 đó chính là Pakistan, là tăng 2 đó là Turkmenistan. Thì trong hành trình Trung Á của mình sẽ đi những cái nước tăng mọi người thấy. Hầu hết thì những cái khối Liên Xô cũ đều có vầng tăng ở giữa, tăng chỉ là vùng đất. Bây giờ Turkmenistan là vùng đất của người Tuts. Cái phần cuối tăng nghĩa là vùng đất trong tiếng Ba Tư cổ. Bởi vì ngày xưa Ba Tư là một cái đế quốc rất là rộng lớn, họ trải dài khắp lục địa của châu Á. Đây là bức tượng của vị tổng thống đầu tiên luôn. Có con chim 5 đầu tượng trưng cho 5 tỉnh của Turkmenistan. Turkmenistan thì là một trong những quốc gia mà có thể nói là bí hiểm nhất trên thế giới. Bí hiểm chỉ thua có thể là đứng sau đất nước Triều Tiên thôi. Rồi ở đây rất là nghiêm ngặt luôn. Có những quy định mà rất là ngặt nghèo. Bởi vậy mà đất nước này là có số lượng người đến du lịch có thể nói là thuộc hàng đứng bét nhất ở trên thế giới. Triều Tiên đã không đi được rồi ha. Còn ở bên này á, mọi người vẫn có thể đi du lịch được, nhưng mà không có thể nào đi tự do. Phải có người bảo lãnh, phải có công ty bảo lãnh. Đất nước này cũng rất là hiếm, nhưng có những cái đại sứ quán ở nước ngoài. Hình như đại sứ quán chỉ nằm ở Iran thôi. Bên này thì mình thấy chi phí rất là mắc. Rồi mình mua tour của anh này thôi mà một ngày đâu tầm 200-300 đô rồi tiêu tiền. Mà đi tour có 4 ngày mà mắc đâu cũng gần 600 đô, ớn thiệt. Mà mình thấy là bên này xăng rất là rẻ luôn, cũng ngang ngửa với Iran, có 1.000-2.000 đồng tiền Việt Nam. Rồi mà hồi trước là xăng hoàn toàn miễn phí cho người dân luôn nha, khí đốt, rồi xăng dầu là trợ cấp, bao cấp cho người dân luôn, người dân không cần trả tiền. Nhưng mà trong vòng cỡ 2 năm trở lại đây thôi thì người dân chỉ trả số tiền tượng trưng là tầm từ 2019 trở đi thì bắt đầu thu phí người dân là cỡ 1-2 ngàn đồng tiền Việt Nam. Nói chung cũng có nhiều, đổ 35 lít đầy bình luôn mà chỉ có đâu khoảng 60-70 ngàn tiền Việt thì ớn thiệt chứ. Bởi vì mình nghĩ mấy đất nước mà giàu tài nguyên như thế này nên người ta cũng không có cần nhất thiết phải đổi qua xe điện nữa, đâu cần sạc điện đâu, xài xăng quá rẻ như đổ nước vậy. Mà Ashgabat là một cái thủ đô mà rất là sát biên giới với Iran, đi đâu chỉ có 35 cây số thôi là mình tới biên giới với Iran rồi. Vượt biên cũng rất là đơn giản, không có gì khó. Và quy định của đất nước Turkmenistan là phụ nữ không được nhuộm tóc, không được mặc đồ phương Tây, cũng như là chỉnh sửa gương mặt, phẫu thuật thẩm mỹ. Bởi vì nếu mà phẫu thuật thẩm mỹ thì sửa mắt, sửa mũi hay là nhuộm tóc thì cơ hội được làm ở trong văn phòng của chính phủ quốc gia rất là khó. Hình như là không được chấp nhận luôn, mà chỉ được làm ở trong những cái công ty tư nhân thôi. Đây là những vị hoàng đế từ thời đế chế August của Turkmenistan vào thời Trung Cổ. Và phía xa xa mọi người thấy ở quảng trường đi qua đó là Thư viện Quốc gia nha. Cái tờ Thư viện Quốc gia này xuất hiện trên tờ tiền, bên này kêu là tiền Manat, xuất hiện trên tờ tiền Manat của đất nước Turkmenistan. Hầu như thì trên tờ tiền của đất nước này xuất hiện toàn là những công trình mới thôi. Họ coi những công trình của đất nước giống như là những di sản gì đó, bởi vì mà xuất hiện ở trên tờ tiền. Ở thủ đô Ashgabat thì không chỉ có những tòa nhà màu trắng đâu, mà có những công trình rất là ấn tượng. Trời ơi, nào là tượng đài vòng xoay, những công trình công cộng như sân vận động, quá trời đẹp luôn. Thiết kế thì hiện đại, quá đẹp, quá hiện đại, rất đặc trưng. Okay, 1, 2, 3.
đây là những công trình lạ đời khác nữa nè. Đài tưởng niệm hiến pháp thì có hình một cái cây bút khổng lồ đã viết nên luật lệ của nước này. Còn tòa nhà của Bộ Giáo dục thì được xây dựng theo hình dáng của một cuốn sách khổng lồ đang mở ra, biểu tượng của tri thức. Tòa nhà trụ sở của Bộ Dầu khí và Khoáng sản được thiết kế giống như là một chiếc bật lửa khổng lồ. Dù chưa từng tổ chức Thế vận hội Olympic, nhưng mà nước này đã cho xây dựng một khu phức hợp thể thao cực kỳ hiện đại. Điểm nhấn là sân vận động với một cái đầu ngựa khổng lồ. Đây là giống ngựa quý nhất thế giới của Turkmenistan. Quả cẩm thạch không á. Đó, trời có hình ngựa trên đó kìa. Trời ơi, đẹp, thiết kế đẹp với ghê luôn. Trời ơi, sao mà động quá đẹp rồi. Một tòa nhà có hình dáng lạ đời nữa, đó chính là Trung tâm Nha khoa Quốc gia. Tổng thể được thiết kế giống như là một chiếc răng hàm khổng lồ màu trắng. Còn trụ sở của Bộ Y tế thì được thiết kế dựa trên hình ảnh ngành y, trông giống như là một con rắn khổng lồ đang quấn quanh. Còn Bảo tàng thảm quốc gia thì có hình của chiếc thảm khổng lồ. Đặc biệt nữa là sân bay quốc tế Ashgabat có hình của con chim ưng, bởi vì tổ tiên của họ đã huấn luyện thiên điểu để mà săn bắt du mục. Đây chính là biểu tượng của hãng hàng không quốc gia. 2002, before he died, he did for himself. And he says when he died, he wants to lie here. And all his family is inside. His father, mother, brother. So we go through here and go to Moscow. Ở đây mọi người thấy là dưới đây đó chính là gia đình của vị tổng thống đầu tiên. Đây, ông mất vào năm 2006. Phần mộ của vị tổng thống này nằm ở giữa, xung quanh là những thành viên trong gia đình. Và đặc biệt là có 3 người mất vào năm 1948 là do một trận động đất xảy ra ở thủ đô Ashgabat. And a lot of people died during the earthquake. Thấy ông chết trong năm kìa. 48. Thánh đường cũng màu trắng luôn. Chỉ có cái mái phần trên là được khảm vàng thôi. Và xa xa còn thấy núi tuyết nữa nè. Thánh đường này cũng được xây bởi vị tổng thống đầu tiên luôn. Thánh đường này đã lớn rồi mà Turkmenistan còn đang cho xây dựng một cái thánh đường mà lớn nhất ở Trung Á. Bữa nay mình thấy trong thung lũng Silicon á. Ôi cái đẹp quá kìa, cửa quá đẹp rồi. Trời ơi, quá lộng lẫy như cung điện vậy. Rồi. Ở những quốc gia mà về thảm thì không bao giờ người ta bước dài lên thảm, bởi vì người ta rất là trân quý những tấm thảm thủ công như thế này, rất là kỳ công. Mai dệt bằng tay thì mới có thể đang được những tấm thảm. Trời ơi, đâu có thua đẹp gì, đâu có thua gì mức độ lộng lẫy hoành tráng như bên Dubai bữa mình đi đâu trời. Thiếu điều cũng muốn thấy đẹp hơn, lộng lẫy hơn nữa nè. Ôi cái mái dòm nè, đèn chùm nè, tấm thảm nè. Rồi xung quanh còn đá cẩm thạch nè. Wow, đẹp quá. Đứng đây là ngay trung tâm luôn nè. Rồi bây giờ Phong Ca đang có mặt tại bảo tàng thảm của Turkmenistan, cũng rất là nổi tiếng, không thua gì xứ Ba Tư nha. Đây có những cái tấm thảm bự khổng lồ nhất thế giới. Và chính giữa đó là chân dung của vị tổng thống đương nhiệm. Thảm hoa văn rồi cũng rất là đặc sắc. Map of Turkmenistan, and as you see, Turkmenistan consists of 5 regions. There are different kind of loom. Yes, and Turkmen, we do the wool carpets. This pure wool. This is woolen thread. Warp is also from wool. The house, as you see, everywhere carpets. Turkmen way of living houses. Đây, người Turk ngày xưa họ sẽ ở trong những cái lều như thế này, giống ở những người du mục ở trên thảo nguyên vậy đó. Đèn nít, rồi ngủ. Trời ơi, hết hồn trời. Bà này mới chụm cái mặt hết hồn. Ơi, có đứa bé đó nè. Oa, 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 oa. Oa, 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 oa. Trời ơi, mắt nó nhúc nhích lim dim nữa kìa. Ghê thiệt á. Trời ơi, mắt mở lên mở xuống nữa kìa. Kìa, có đứa nít trong này nè, vô chụp hình. And it's also 3D. Này 3D nổi luôn Yes, nè. check, you will be able to Wow. do it. Trời ơi, quá trời đẹp rồi. Complicated details.
Đây quá trời khó luôn mới làm được nè. Tại vì hoa văn nổi luôn nha. Đây có thể nói là bức thảm đẹp nhất và kỳ công nhất ở trong bảo tàng tại Ashgabat. Một bức thảm thôi mà nói lên hết câu chuyện về lịch sử và chiều sâu lịch sử của vùng đất Trung Á ha. Trên con đường tơ lụa có rồng Trung Hoa kết hợp với những hoa văn của vùng Trung Á. Đây mày vô nay đi bắn thảm nha. Đây là thảm bay đặc biệt của xứ Trung Á. Đây là những mẫu hoa văn thời thượng mới nhất của vùng Trung Á đây bà con ơi. Ôi quá trời mềm mịn rồi nên là khăn lụa Trung Á nè. Quá mềm mịn rồi, mượt mà luôn á. Người phụ nữ bên này người ta hay lấy cái khăn người ta chùm lên đầu á, nãy giống như cô hướng dẫn viên của mình thấy á. Hôm nay ngựa bà sẽ đi tới một chuồng ngựa rất là nổi tiếng, được gọi là quốc bảo của đất nước Turkmenistan, đó chính là giống ngựa Akenteke. Ngựa cao đẹp, dáng thon. Đây, ôi, đây là giống ngựa Akenteke quốc bảo nha, xuất hiện trên quốc huy quốc hiệu của nước này luôn. Mấy con này cỡ với phi nước đại dữ lắm luôn. Chuồng ngựa là vậy ha, trời ơi, cao quá ha. Ngựa này mới đẹp nè. Ngựa này mà đi diễu binh diễu hành hết là dáng đẹp lắm. Trời ơi, nghiêng cái đầu vậy thương. Nghiêng cái đầu đút ra để ăn vậy hả? Trời ơi, cặp ngực quá căng rồi kìa. Dáng quá trời là lực lưỡng rồi. Giờ sao đâu, nước miếng nước mộm xíu thôi mà, liếm đi. Gì vậy? Làm gì vậy? Cảm ơn hay gì vậy? Thank you hả? Cảm ơn kìa, cạo kìa. Lục khâu cát nữa rồi kìa. Quá lạnh. Cái này vậy thôi hả? Con ngựa vậy hả? Bởi khỏi đi vô rồi. Quốc bảo nếu như ở Trung Quốc có con cấu trúc thì bên này có giống ngựa bự to khổng lồ như thế này, gieo nọc khắp thế gian. Con này được rất là ưa chuộng nha. Con này chân thì dài khỏe, toàn là cơ không à, lại cao, lông thì ánh bạch kim. Ngay cả ngày xưa Alexander, vị tướng trẻ đi chinh phục khắp thế giới từ Âu sang Á, cũng chọn giống ngựa này để mà đi chinh phục đế chế Ba Tư. Ở đây có một cái cuộc thi mà chạy đua ngựa, chạy từ Ashgabat mà lên tới Moscow của Nga trong vòng 85 ngày. Này là trang phục của mấy cái nước tăng bên này nè. Hồi bữa mình đi Armenia, Georgia cũng mặc đồ giống vậy nè. Đây là cái nón làm từ lông cừu, lai giống. Này là lai giống nè. Con này cao quá, leo lên sợ cởi té ngửa, gãy giò gãy tay luôn. Quá trời cao rồi. Việt Nam mình có giống ngựa này không ta? Hay là qua Trung Á mới chạy trên Thảo Nguyên mà đi, mấy con ngựa này đã lắm, là phi nước đại, rần. Chú ngựa cái nha, có tên là 2K, 5 tuổi, dỗ đít nó cái chạy gì lắm. Ở trong phim cổ trang ta đi ngựa đã ha, còn đồ kiếm hiệp, đồ đi cổ trang đã. Ở đất nước Turkmenistan này có một cái địa danh rất là nổi tiếng mà hình như là ai cũng biết, một địa danh rất là bí ẩn ở trong một đất nước cực kỳ ẩn bí. Đó chính là tới đây. Đây sau lưng mình đó chính là trời ơi, hố địa ngục. Hôm bữa đi qua Azerbaijan thấy trái có chút xíu không xì nhê gì chân qua đây nè, hú hồn trời đất luôn. Mở một cái hố khổng lồ mà ở dưới kìa nó trái phừng như quả diệm sơn nữa. Trời ơi, trái mà thấy những cái vệt đen ở trên những cái vách đá luôn nè, mọi người thấy không? Thì ở đây là những cái hầm khí ga, những khí đốt tự nhiên. Turkmenistan rất là nổi tiếng và giàu có về khí đốt. Cách đây khoảng 50 năm khi mà các nhà khoa học tìm kiếm cái lượng khí ga thì họ đã đặt những cái hệ thống máy móc để dò tìm khí ga. Nhưng mà vô tình cờ thì bị sụp xuống và bốc lên một cái lượng khí rất là lớn, làm cho những người xung quanh ngôi làng sống ở đây, những người du mục họ bị ngộp thở và số lượng người tử vong rất là nhiều do ngộ độc khí ga. Nên để giải quyết cái vấn đề đó thì người ta phải đốt để cho khí ga nó bị tiêu hủy, không bị ngộ độc. Bởi vì mà mình đứng ở đây dù là lửa cháy rất lớn nhưng mà không hề có mùi ga nha. Trời ơi, chỉ có 2-3 độ C thôi mà đứng ở đây không thấy lạnh. Tại vì lửa cháy quá lớn, hắt lên tới đây thấy ấm luôn. Mà tốt nhất là nhảy xuống dưới còn thấy ấm hơn nữa. Đứng đây quá trời hiu nè, một cái dốc cực kỳ đứng. Đây gọi là hố tử thần ha. Trời ơi, cái lửa chính giữa cháy rồi phần luôn. Trời ơi, nó bốc, nó xoay vòng kìa, trời ơi ghê thiệt á. Tại vì là gió nó luồn xoáy theo như nè, tạo thành một cái cột lửa cao. Hôm bữa mình đi qua Ireland là thấy những cột nước là thấy dữ dội rồi. Ngoài đây thấy cột lửa mà nó phùng lên cái này nè. Lửa này là không bao giờ tắt luôn nha, không biết đốt hoài cho khí ga còn hoài dưới thì sao mà nó không bao giờ tắt ta.
Ở đây toàn du khách châu Á, Trung Quốc không à. Đây là một nhóm du khách tới từ Hương Cảng đây. Ồ, quá đông du khách rồi, càng về khuya càng có đông xe đi bao xung quanh nguyên cái vòng cung một cái hố tử thần này luôn á. Dập Di Sam, Dập Di Sam, Nhất Nhị Tam. Không mà thiếu điều hình như là cũng hơi bị kỳ kỳ, thấy giống như bị lừa ở đây rồi đó, giống như bị gạt vậy. Trên hình sao mình thấy nguyên cái hố này toàn lửa không à, tới đây thấy cháy từng cụm. Mà không biết là lửa tắt hay là trên mạng nó ghép làm thấy lửa dữ dội lắm mà. Chỉ cần ở 3 ngày tại Turkmenistan là thấy ổn áp rồi đó, không cần phải đi nhiều, bởi vì cũng không có gì tham quan nhiều. Mà diện tích ở đất nước này chủ yếu là đa phần là sa mạc, hoang mạc không à. Ôi, đây lửa cháy gần nè. Ơi ấm quá à, đã ghê. Rồi, đây có mấy bạn trẻ nước nào đây, Trung Quốc hả? Ôi, nóng quá vậy. Ngộ ha. Này cháy còn cao hơn bên kia nữa chàng. Không phải chỉ có ở dưới hố mới cháy đâu nha, mà trên đây cũng cháy luôn nè. Rồi bây giờ trời càng tối là ánh lửa nó càng thay đổi màu. Mà càng tối là ở đây càng sáng, ngộ vậy đó. Rồi bây giờ trong chương trình tour là tới giữa trưa thì người ta sẽ bắt đầu đưa mình đi xe đi lên tới trên này. Đường đi toàn là hoang mạc không có nhà cửa gì hết trơn. Rồi bây giờ trong lúc đợi trời tối thì xe sẽ đưa mình đi vô cái liều ở đâu xa đằng kia kìa để mà nấu ăn, làm BBQ kebab của người Trung Á ở đây. Để coi chút nữa người ta chuẩn bị cho mình ăn cái gì hen. Salam. Rồi bây giờ tới được khu liều rồi đó. Người ta nhóm khách khác thì có thể ngủ qua đêm ở trên hoang mạc như thế này ở trong những cái liều. Còn nhóm mình chỉ thuê chỗ này để mà nướng đồ ăn thôi. Ăn xong rồi dọt về lại Ashgabat. Hả? Yes. Cái này của mình nè, vô đây. Con biết rồi nè, chỗ này nè. Ở đây không được mang dài vô nha. Ủa này còn ấm hơn bữa ngủ Jordan nữa bà nội ơi. Mà nó cái dạng ghê luôn. Nè cái tay kìa. Với cái tay kìa. Ủa làm gì vậy? Nhưng mà xè tới xè lui vậy bay. Dễ thương cái gì. Con quá trời dạng rồi cho ẩm nữa nè thấy không? Ôi cái lông như con chuột với con mèo mà lông chuột chơi. Ở đây không có ăn thịt heo nha, đừng mơ đi cưng. Kim chi, ô liu, đồ ngâm chua theo kiểu của Turkmenistan. Thì là trộn với hành, rau củ. Mua sẵn ở trong siêu thị hết rồi. Có nấm nướng nữa đây, yeah. Rồi cái này có thịt nướng nữa, mua ở siêu thị. Rồi đem tới đây nướng. Có thịt cừu nè, rồi sườn cừu nè, thịt bò với thịt gà. Let's go. Rồi vô. Bên này thịt heo người ta thấy hả dơ tởm không dám ăn. Còn bên mình á thì thấy thịt cừu là quá nặng mùi cũng không dám rớ. Cái này là nào ạ? One of these. Yeah, I know it's hard to get. It's not hard. It's very expensive. That's why people trying to make, you know. It's not like $50 or $70. It's $300 you pay now. We don't waste our time, TikTok or whatever internet. We spend our time with our families, our countries. We're enjoying it with the friends, you know. Instead of sitting 2-3 hours, that's a good thing. And I know, as I told you yesterday, I'm very safe, ever safe. Our kids not watching the illegal stuff in the home. Yeah, I'm safe. Ôi trời ơi, đây là sân bay của Turkmenistan tại Ashgabat đây. Quá trời đẹp rồi, từng ô với nó là đánh đèn luôn đó nha. Bây giờ mình sẽ bay với hãng hàng không Turkmenistan, hãng hàng không quốc gia của nước này để mà bay thẳng luôn tới Sài Gòn. Giá vé cũng có 7-8 triệu thôi, đường bay thẳng chỉ khoảng 7-8 tiếng. Wow, đã quá. Tại sao lại có một cái hàng không bí ẩn như vậy mà lại bay thẳng trực tiếp tới Sài Gòn? Ở đây mà cũng không cho quay phim nữa. Here? No? Not internet, maybe no VPN. No freedom. But yeah, it is a freedom. Detoxing, internet detoxing for a few days, so it's not a big problem. We can sort it out. All the best. I'm waiting for you here in Turkmenistan. More guests, Vietnam will come to Turkmenistan. Thôi cảm ơn anh Haza đã có một cái hành trình 4 ngày 3 đêm đúng không? Tại đất nước cái gì? Turkmenistan. Yeah. Turkmenistan. Yeah, thank you a lot for helping us. Yeah. Safe journey. Một cái hãng hàng không xa lạ, một đất nước kỳ quái lại bay tới Việt Nam bay thẳng rồi chứ. Okay. Can I see myself here? No? Really? Yes, you Oh, can yes, see. yes, yes.
actually. And the Vietnam is the best one. Why Vietnam in the become payment, the best the one? payment. In Ho Chi Minh, there is approximately 2,000 Turkmen people, which the English teachers. Fahoka còn một thông tin nữa ít người biết và quan tâm, đó chính là mối liên hệ mật thiết giữa Turkmenistan và Thổ Nhĩ Kỳ, một trong những sợi dây liên kết lịch sử bền chặt nhất thế giới, được xây dựng trên nền tảng chung là người độc quyết. Vậy nếu gọi Thổ Nhĩ Kỳ là Turkiye thì phải kêu Turkmenistan là Thổ Khố Mạn. Cả hai tên gọi đều bắt đầu từ chữ Turk, tức là người Thổ. Nếu mà coi Turkmenistan là ngôi nhà tổ thì Thổ Nhĩ Kỳ chỉ là nhánh con cháu vĩ đại nhất đã di cư lập nghiệp ở phương Tây. Tại Mari là thành phố lớn thứ hai của Thổ Khố Mạn, có một cái tầng tích được coi là nhà thờ tổ của người Turk. Đây chính là căn cứ địa đầu tiên của tộc Seljuk, một nhánh của người độc quyết. Di tích quan trọng nhất tại Mari, minh chứng cho mối liên hệ mật thiết này đó chính là lăng mộ Sultan Sanjar, vị hoàng đế cuối cùng của đế chế Seljuk thống nhất. Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ đã đóng góp rất lớn trong việc trùng tu di tích này. Đối với người Thổ mà nói, lăng mộ này không chỉ là một cái tàn tích khảo cổ học quan trọng mà còn là một cái nơi thờ phụng tổ tiên. Khẳng định nguồn gốc của họ bắt nguồn từ vùng đất Turkmenistan. Sự thật là khi mà các nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ sang thăm Turkmenistan thì họ sẽ thường ghé qua Mari như là một chuyến hành hương về cội nguồn. Và cũng từ nơi đây, những người mà ở lại quê hương giữ nguyên lối sống du mục và bản sắc cũ thì trở thành người Turkmen. Còn những người di chuyển xa hơn tới vùng đất Địa Trung Hải đánh bại đế chế Byzantine và đã lập nên đế chế Ottoman tiền thân của quốc gia Thổ Nhĩ Kỳ hiện nay. Nếu mà người Turkmen và người Thổ Nhĩ Kỳ nói chuyện chậm với nhau, họ có thể hiểu được khoảng 70-80% gì đó mà không cần học qua ngôn ngữ của nhau. Đó giống như là sự tương đồng giữa tiếng Tây Ban Nha và tiếng Ý vậy. Dù hiện tại hai quốc gia là độc lập với thể chế chính trị khác hẳn nhau, một bên là Cộng hòa thế tục theo hướng phương Tây, còn một bên là trung lập khép kín, nhưng mà về mặt huyết thống họ là anh em ruột thịt của nhau. Tiện thể thì mình đang nhắc về Thổ Nhĩ Kỳ và chính sách visa nới lỏng dành cho người Việt có thể xin e-visa. Hãy cùng Fahoka bay tới Istanbul cùng với các bạn vlogger khác nha. Vlog này có một phần tài trợ vé máy bay từ Turkish Airlines, là hãng hàng không quốc gia của Thổ Nhĩ Kỳ. Đây là hãng bay đến nhiều quốc gia nhất trên thế giới và được vinh danh là hãng hàng không tốt nhất của châu Âu. Đặc biệt là sở hữu dịch vụ ăn uống hạng thương gia tốt nhất trên thế giới nữa. Cảm ơn đến Turkish Airlines đã đài thọ cho Fahoka được trải nghiệm hạng thương gia trên chuyến bay tới thành phố Istanbul. Ôi anh này cao quá vậy, người khổng lồ nè bà con ơi. Can you hold the camera? Yeah, selfie together. Oh, tí hon. Người tí hon. Nhỏ quá vậy. Lucky, bye bye. Xin chào Fahoka. Very small, right? Trong chuyến đi này thì Ca còn được quen nhiều bạn vlogger tới từ Campuchia, cũng thuộc hàng triệu sub không đó ngang. Thứ dữ không đó. Trong đó thì còn có một cái cô hoa hậu đình đám nổi tiếng của Dương quốc xứ láng giềng nữa. Mọi người có biết là cô bạn khả ái này không? Đó chính là bạn Nguyên Nguyen. Thổ Nhĩ Kỳ được xin chụp hình dữ vậy đây. Còn đây chính là gia đình Cam Cam. Ô đi ngủ. Ủa cái sứ nó có cái gì trong đó mà có thể rực lên vậy ta? Ôi đặc biệt của những loại sứ Thổ Nhĩ Kỳ ha, mình có thể vẽ chữ lên mọi người ơi. Chỉ cần dùng ánh sáng nè, mình áp vô cái đèn flash á. Đây chữ gì đây? Rồi được rồi, thêm chữ U vô, ủa thử chữ A vô. Ôi. Rồi được rồi đó. Rồi mọi người đây biết đây là đâu không? Cả một cái quần thể nhà ở trong hang luôn. Đây là Cappadocia, một nơi rất là nổi tiếng của Thổ Nhĩ Kỳ. Hầu như ai tới Thổ Nhĩ Kỳ không ở Istanbul đâu mà bay thẳng qua Cappadocia không à. Bởi vì từ ngàn xa xưa thì người ta đã sống trong những cái hang động á, làm là tu viện nè, nhà thờ hoặc là nơi ẩn trú từ cách đây mấy ngàn năm rồi ha. Bởi vì mà bây giờ thời hiện đại thì người ta vẫn lưu trú ở trong những cái hang đá như thế này. Mà bây giờ người ta đặc biệt hơn là cải tạo những cái khu này thành khách sạn nghỉ dưỡng ha. Như giới thiệu với mọi người, đây là một cái khách sạn mình đang ở nè. Phòng đây $100 đêm nè mọi người. Có 2 lớp cửa vô. Phòng mình có 2 phòng nè, không biết phòng này ai đã ở nè. Mà tối nghe cái gì hú hí lum trong này. Đây mời mọi người vô đây. Nè coi nè, đá này mà ta đục vô trong này nha. Mà mình cũng đang nghi ngờ không biết là đá thiệt hay đá giả hay là tạo hình nữa. Đây phòng mình vô thì có. Phía trước là phòng khách, bàn ghế, tủ, nhà vệ sinh nằm đây. Còn vô đây là phòng ngủ. Một cái tường mà dày vậy nè, ngoài trời cực kỳ lạnh luôn, nhất là mùa đông.
tháng 12 với tháng 2 ở Cappadocia quá trời lạnh, nhưng mà vô đây quá trời ấm áp. Mà sao dưới sàn này có giống như gì nó ấm như ta? Đi chân không mà tối mình đi hả? Chạy tới chạy lui mà ấm lắm, đi chân trần á. Đây chỗ ngủ này rất là đơn sơ, nhưng mà mình cảm giác kiểu hơi bị ngợp á ha. Tối ngủ quá trời nóng mà trong đây đâu có cửa sổ đâu, kín mít rồi. Rồi trong đây còn có một phòng nữa nè. Này phòng này 3 người ở được luôn đó nha. Phòng ở đây cho người lớn nè. Đó, phòng này $100 mọi người. Trải nghiệm được sống trong hang ở Cappadocia là vậy đó. Vậy mình nghi là không biết cái này thiệt hay giả ở đây, không biết cái tường này tường thật hay tường giả. Chứ nếu mà đá thiệt thì sao mà luồn dây điện đổ trong đó được. Cái hầm này ta đào trong đá luôn nè. Cũng chi là đào đất, còn này là đào trong đá luôn, kinh không? Mà cái đây hả, mấy ngàn năm rồi đó mà đào được cái hầm vậy nè. Nữ nè. Này để lấy không khí á hả? What is this? Ventilation shaft. À. Wow. Oh my god, trời ơi. Sao cao quá vậy? Đó để lấy không khí á mọi người. Ngày xưa là ta trốn ở trong này nè, là những cái hầm trốn trong những cái trường hợp mà có vấn đề xảy ra thì người dân sẽ chui vô đây để trốn. Chào mừng mọi người đã tới Istanbul, thành phố duy nhất trên thế giới nằm ở trên cả hai châu lục, đó là Á và Âu. Nếu mà Cappadocia là vẻ đẹp của những hang đá tĩnh lặng thì Istanbul là nhịp đập rộn ràng của một đế đô cổ kính với hơn 2.500 năm lịch sử. Đây là thủ đô của 4 đế chế hùng mạnh xa xưa, từ La Mã, Byzantine, Latin cho tới Ottoman. Một sự giao thoa đặc sắc giữa bản sắc và kiến trúc văn hóa. Tới thành phố này thì mình có một cái cảm giác đó là sáng thức dậy ăn bánh mì ở châu Âu, chiều thì là đi tàu sang châu Á để uống cà phê, tối thì lại về châu Âu để mà đi ngủ. Istanbul đã dạy cho mình những gì đối lập nhất, đó là cũ và mới, đông và tây, tĩnh lặng và ồn ào. Và đây chính là lý do cuối cùng mà mình cực kỳ khuyến nghị mọi người hãy đến Thổ Nhĩ Kỳ ngay trong năm nay. Chi phí thực sự rẻ hơn châu Âu rất nhiều. Cầm một số tiền đó mà đi một vòng Tây Âu, bạn có thể sống ở đây giống như một sultan thật thụ. Từ ăn uống tới khách sạn, hang đá đều cực kỳ đáng đồng tiền bát gạo. Đặc biệt nhất là tin vui cho hội mê xe dịch, đó là từ đầu năm nay, người Việt đã có thể xin e-visa trực tiếp 100% online mà không cần phải có visa Mỹ hay là Schengen hỗ trợ trước kia. Chỉ có vài phút khai form, trả đâu khoảng $51 là đã có ngay visa về trong tay, chắc chắn đậu trong vòng 24 tiếng rồi. Quá dễ đúng không nào? Thổ Nhĩ Kỳ đang chờ mọi người đó. Cảm ơn mọi người đã theo dõi tập này và hãy cùng đồng hành xe dịch với Fahoka trong những tập khám phá Trung Á tiếp theo nha. Bye bye!